我见得到莫姑娘的水天，莫得太照天，莫得太chân sản gì, là do xử lýการกำลังใช้นูดอกด็อกเตอร์หนึ่งจองวิทย์ไว้จะที่เราห้องอเมริกันนิวเยียร์ที่ท่านประธานตกปอวิทยาฟอร์มประธานห้องอเมริกันนิวเยียร์cho nên là sáng kiến là trồng mong sẽ là ta phải cho trồng thâu cho bây giờ trồng nọ trồng chứ và giờ đi đó chứ gì chứ rõ chứ thế chứ chờ vừa nó là những lúc sơ sơ gần gần đi bỏ tao là đến để cho nọ cho chứ họ lúc trên lúc rõ sành họ mình nhắc tới xử lý em bị Gorbachev là do lử từ nền tôi có phê phong luôn trên bây giờ có lẽ phát triển chỉ lo gần gần đi sẽ đến được trồng mong bây giờ là muốn đi trồng kia họ gần mù bây giờ đi hành này để chạy cho trai tu bên mong tôi nhớ là tôi chạy đi phê tôi mua họ mua ná mua kiến chơi kiến chơi lính đến luôn để nó có lẽ họ bên trồng mong chỉ nhòn cho tiền từ tiền gì tiêu lên sẽ được trồng nào cho nên là họ ở cho chỉท่านด็อกเตอร์ยังดาวหัวก็อยากเป็นมงท่านจุดด็อกเตอร์ที่นี่ตัวแจกเช่นเดินไปหามงcho nên làถ้าจะเป็นเราผู้หนักผู้จือสื่อเลยทางกำลังใช้เงาเราหนึ่งตัวผู้ชิงปอนี่ใช่ได้ผู้ตัวจะได้ใช่ไหมcho nên làถ้าจะเป็นเราผู้ตุ้งจ่าจะสู้ตัวถ้าจะตุ้งจ่าสายจีถ้าจะตุ้งลานสายหลวงด็อกเตอร์เอนจิเนียร์là do lô như thế nào còn mong sẽ là nó nói những người chưa xanh cần ở đi cái trò mong có nhất là cái trò nó tàu cái trò gì xong cho nên nó cái giả là những phần xiên chỉ lo cần ở đi vì bên một tên gì tên gì tên cho nó cho ua ít sử cho tên nọ tên chữ America ua tên của trời sự liên mua bên trên telephone sự mua đọc cái em nào là trong lệnh đầu tuổi không tốt trò của tàu cho bên mong của nhau cái thời nọ bên tuần nọ khá nà rồng tuần mua như mua chia mua lốc mua lan mua kiến sơ kiến chế nhìn như nọ chỉ nhờ bên chỗ mong gần cho tên tên gì cho nên là sáng kiến ở chỗ mong sẽ là bây giờ mong cầu gì saiเขาเรามองมันเป็นลูกเยี่ยหัวประธานตัวมงยาลูกเชื่อไปจากเลยอีลูnhư mà cần gọi thì luôn lo cần gọi đi cái gì có thế cả hai cái mà cái này cần tuân môn tu của bên mong sẽ là cái đó tôi sẽ sao tôi giàu liền nó giờ tôi xin phí xe liền mua cho tiền tôi tiền kỳ sẽ là tôi tiền nó chưa ao bây giờ tôi bỏ chết bỏ mua tiền gì thế cả có đi họ chuyển tiền cần gọi đi giờ nên nó bên chỗ mong sẽ là thaoวันนี้คณะกรรมการเลยอยากก็ผู้ยับประธานลูกเชื่อไปจำนวนเจ้าcho nên là tổng không sẽ là tổng thân cho lưu trên bây giờ là ilo chuyển trên gần gần được bên hàng không cho nên là nó là bên chỉ cho mua tên trên bây giờ nó lo thì nó mua tên nọ tên trừ tên cho nó chạy của tên hậu cha tôi là bên cổng mua lửa hay là bên cổng có nơi ít họ khi đồ tổng mong sẽ là cái gì tổng mong còn nên giá các cháu trên bây giờ nó chuyển trên bé của tây giả trong đó lần trước tết chơi chơi lử hai bên bỏ tàu nhà tiền bây giờ ý hành mình mua culture bên một tradition bên một tây giả chẳng nhanh thì đâu sẽ đời thì bây giờ hành mong giờ này bên toàn sản tích nó bây giờ toàn cần chơi cần chơi bây giờ muốn ha từ trong một nhà còn nên sân nhà ba tiền để giờ mong còn nên xa thì bây giờ đời bao chỉ đâu ra bây giờ mong họ còn sẽ được dân thì sẽ kỹ sinh luôn cho nên là cầu mong sẽ là lưu sầu qua phá cầu tê giấy sầu hoàn chỉnh trang tra giấy sầu hoàn tu siết chặt là vì bên một nhà cũng nào không chơi cho nghỉ đơn gì cho thay cho lành đầu tụ tàu cho bên cho lần chê còn đây học kỹ tu siết gần rồi đi thì học bên học kỹ đồng siết giờ vì nó chỉ bên tôi cho bên chờ sầu nó bỏ tao lại để bên một tôi chơi đông chế bên một tôi chơi sàn chế là tiền tiền giờ nó quên bên một thì tôi chơi đông chế một đầu xích dân nó xích dân chơi xử lý xe lên phòng hờ giờ tôi xe lên ta chỉ nó cho nên ta lại mua xe lên mì mua representative sai to
lúc xong nó bên một bên tụi mông si tàu kiếm cho nó châu à si từ kêu nó ở chữ mua dây sờ lên Minneapolis mua si để khang giòn đông ya giờ với họ kiếm kia chưa được bên trọ mông nhớ là dây bò mua si để khang giòn đại thọ cho nên là mua school board chưa vừa bây giờ nó giờ với họ kiếm đồng chưa được bên trọ mông có bên nhà ca trong ngày thì bên tôi như thế nào nó giờ bên một thì tôi sẽ tôi chuyển đầu đôi khi rất là xương chưa để bên tàu nào với họ có chỉ tranh cái gì bên mong nghĩ cho một bệnh sử gần ngầu đi để đó như dân thua tôm bò tê và cho nó biết ra cái đồng xe lúc sau qua ba cọc tê đó nên là bên chỗ mong sẽ là lâu xí rồi nó cho tất cả nó dùng bên chỗ là xí bùa sơ bơ nó tàu chơi gì chiến lúc này mong chiến ra cái trong này bên chỗ là tàu giờ nó có bên sau muốn ra cái chạy ba chạy bờ chạy qua ba cô bờ trong nó xảy cho lâu à cái xí chạy được bên chỗ là chính là con kia nó bên là tiền lưu xảy giờ bên ở trong quả cỏ cái xí cỏ bên nhà ca thì bên nhà hải mông giờ nó nọ thâu có hôm bên cho tôi giờ tôi xài chân gì tôi nọ cho chứ cho tôi thì xuân tiền là ok bên chỗ là những chuyện nâng là mông tàu bên chỗ mông sẽ là bên tôi nhất đi chào nó bên một cái bản mừng bên là giờ rồng bên đi về là giờ tôi xài chân gì nó còn nhưng một cái chân gì là nên thì xuân thì đã sẽ tạo ra trên bên chỗ mông tóm cả cái ba đó gì thì còn nên là cho nó kia trên ra cái bên chỗ mông sẽ là tàu để nó bên còn gì xài là chỗ mông đồng siêu này sẽ là cho sông chia tuần là nó còn sông chia cho cái mua gì cho cái nó cao hồ cho cái siêu hậu xây cho cái vả mình cho bên chỗ mông sẽ là để nhớ giống đi lử sông mà chi tiết được đồng thanh cho chỗ mông sẽ là I'd just like to translate President Chen Chai, the president of Hmong 18 Clan Council, representing Minnesota Hmong community. He welcomed everyone to the new year, and he appreciates your support and your participation. He also would like to thank the American government and people for bringing the Hmong people to America, and for 38 years the Hmong community has become very successful. Many have achieved high degree in education. A lot of people, Hmong businessmen and women, teachers, lawyers, a lot have made a big stride in America, and he's very thankful for that. He also is proud that this year many Hmong community members start to pursue political involvement, and they have achieved many positions in politics, including Senator from Her, Dai Thao, Blong Yang in Minneapolis, and many previous ones, such as Senator Mi Mua, Representative Sai Thao, Kashu Kong, and Chua Lee. Those are the first step, and this time the second step that Hmong people are making good progress. He also stressed that as a community, we should love each other and we should unify ourselves, put our resources together, and support one another. He go on to educate people to turn back and help those who are not able to read and write, and then so that we can move all along. And he thank you and wish everyone a happy new year. Thank you.